Ôi ôi, con cua bự chà bá lửa luôn. Đây là cách mà người Cà Mau bắt cua ở trong vuông cua sau nhà. Nhưng mà có một cái con khác nó cũng có 8 cẳng 2 càng, mà thịt cũng rất là ngon, mà có rất là nhiều ở miền Tây. Không biết mọi người có đoán được là con đó là con gì không ta? Và đáp án chính là con ba khía. Ba khía là một trong những cái con rất là phổ biến ở miền Tây, và nhất là những cái đêm mà tối trăng đó mọi người. Tụi nó sẽ ở trong hang, chui ra ngoài, leo lên trên cây để cho mình bắt. Bắt rồi mình sẽ đem về làm mắm ba khía muối, hoặc là mình đem đi hấp xả, hoặc là đem đi chế biến nhiều món ăn ngon khác nữa. Nếu mà mọi người muốn biết món ăn gì thì nhớ coi hết clip này nha, và nhớ bấm like, bấm share, bấm đăng ký nếu mà thích clip này. Mình tên là Khoai và chúc mọi người xem clip thật là vui nha. Hai buổi tối tất cả mọi người, mình là Khoai, phía sau lưng mình là các cô chú anh chị em. Mọi người đang cùng nhau đi bắt ba khía. Bây giờ là 7 giờ tối và bây giờ ba khía nó sẽ bắt đầu nó lú ra khỏi hang mọi người, và hy vọng là tối nay tụi nó sẽ ra nhiều để mọi người bắt mấy bao về để mà muối mấy thùng ba khía luôn. Sao mọi người im lặng quá vậy? Ủa lỡ cái hàng chưa tắm ngồi đầu. Bây giờ thì mình sẽ tìm cái bến để đậu cái vỏ lãi vô, để ra cái chỗ bắt ba khía. Này cái cửa vuông ha. Rồi có mở hàng được em nào không? Ủa cái gì vậy? Đây là lực lượng bắt ba khía ngày hôm nay. Đó mà kia đó. Quay kìa. Ba khía mà nó nổi lên mình quay cũng được nữa. Chạy trơn rồi. Cái này 5 khía nó còn sợ. Không đi vậy nó vui. À mình đi theo đường đó ha. Quẹo cái này, cái này. À con nhái. Bây giờ sẽ mượn cái vỏ lãi của nhà hàng xóm và đi sâu vô trong rừng. Giờ mỗi người sẽ chia ra một hướng để đi kiếm ba khía. Anh Long anh đi trước mé bên kia rồi, cái chỗ đỏ đỏ trắng trắng là anh Long đang đi á. Trong đây là cái vuông này người ta thả cua ha. Dạ. Đây mọi người sẽ thấy ở bên bờ nó có mấy cái lỗ, mấy cái hang đó, là thường mấy con ba khía nó ở trong hang. Buổi tối mà trời mà tối không có trăng á, thì tụi nó thường sẽ lú ra ngoài, và ban đêm thì tụi nó sẽ dạng hơn nên mình dễ bắt hơn. Và anh bắt nhanh đó mọi người ơi. Ba khía cái càng nó sẽ tím đỏ đỏ. Thấy không? Ê, để tôi chụp cho. Con này không phản nè. Con này không phản nè. Để đây. Đấy nè. Nó đu đung đưa luôn á. Sao nó khùng dữ trời, nó leo ra cây nó hóng gió hả? Ê, sao không luôn? Con này không phản nè. Con này dễ phản. Ban đêm thì ba khía nó sẽ đi ra ngoài mọi người, nên mình thấy thì mình cứ chụp nó, tụi nó không có né được, tại vì tụi nó bị không thấy đường á, với lại tụi nó ban đêm là theo cái bản tính tụi nó là tụi nó sẽ dạng hơn để tụi nó đi kiếm đồ ăn, với lại nó ra nó làm những cái chuyện khác. Bốn năm con một lượt. Còn cái tay nữa đã cầm là thấy. 4-5 con rồi. Nó lòi 3 cái chân ra đó mọi người thấy không? Rồi, ngay chân. Ê, nhảy ra. Chọt cái cây vô, chặn đường đi vô của nó. Con ba khía bự chà bá lửa.
Phải đúng rồi. Không, em đang núp, em không, em vô càng. Yeah. Dính không? Đâu anh dơ lên thử cho em coi. Hơi nó cắn. Nó bự, nó kẹp vào tay. Rồi vô chuồng. Bà kia đừng có chạy đi cho mình bắt nó cái coi. Con lông bắt làm sao nha mọi người. Giờ nó dướng cái đầu không vô được. Em thằng kia đóng băng. Em đóng băng. Con dám hở. Trời ơi, con ba khía này nãy giờ là hình như nó bự nhất luôn. Anh Long với con rắn. Con rắn đâu? Con đảng á, đảng ở dưới vuông là đảng rồi. Đẻn là con rắn kiểu rắn lành á ha. Để trong rắn nước đi. Nữa kẹp nữa. Nó kẹp anh nữa hả? Ừ nè. Ông bà cố có tay không có gì đâu. Đó là lý do phải mang bao tay mọi người. Mấy con này nó kẹp nó không buông luôn á. Mấy con nằm trong gốc cây giờ khó bắt lắm mọi người. Tại vì nó động gốc cây là nó trốn liền à. Để kênh lông. Rồi. Kế qua cái miệng hang. Như lời dự đoán. Phải cái đó không ta? Ủa sao nó bơm vòng á? Biết đâu à? Bắt luôn anh Long. Ôi, vậy là nó bị gì rồi? Hay là nó bị bể bong bóng rồi? Cái kiểu nó bơi không được, nó bơi nó Em nghĩ nó bị bể bong bóng rồi. thôi mình giải thoát xong tiếp đi. Vô còn mình nướng. Trời ơi, tưởng giải thoát là thả chứ. Không, bây giờ em thả nó bị đại đầu hả? Con gì vậy, con nhái hả? Nó kêu như em con nít kêu trời. Anh bắt xuống trước đi. Nước cạn nên cái vỏ lãi bị mắc cạn mọi người ơi. Nên bây giờ phải chờ cái vuông cua. Xả nước ra để đẩy cái vỏ ra. Lắc cái vỏ cái. Chạy cái này sao bây giờ? Ai. Bỏ luôn chứ ông luôn. Trong đi. Rồi ngồi đấy. Rồi. Cảm ơn luôn bác Năm ơi. Cảm ơn nhiều luôn. Dạ cảm ơn nhiều. Đó là đậu ngay cửa vuông á. Cống. Nghe cống. Ok cống. Cống vuông. Cái cửa cống. Sửa lại. Coi chừng có ai mắc cái quần không? Có chưa không? Tôi mắc cái quần rồi. Dạ. Thấy nãy tưởng cái Ủa này là nhạc khác hả? Nhà khác. Khác nhà, không phải nhà nãy. anh chạy đò đó. Nhà này của bà Ní. Nhà của bà Ní chứ không phải. Dạ. Lý của anh ba. Ní của Cái gì em 6 7 8 gì á? 11 người chứ không? Một tính luôn cha 11 người. Dạ thu tiền người 20. Cái này trẻ em người lớn gì giá cũng như nhau. Rồi, kìa đó ba. Ồ. Gì mà gông dữ ta? Ủa? Nãy anh Chụp á, chụp rồi dục á. chụp không vũ hả? Vời trời mưa ra đó chị ơi. Ba khía được 2 xô mọi người, một xô bự bên đó, một xô nhỏ bên đây. Giờ mình đổ nước ngọt cho mình rửa ha chị. Rồi cầm ống nước. Trời, thả cái đó cầm hả? Đứng đó nè. Cái 5 kg à? Trời, con này nhiều nè. Nhiều ha. Nhiều, con này nhiều muối ngon, mà khi nhỏ nhỏ nhiều muối ngon lắm. Giờ mình sẽ dùng nước ngọt để mình rửa sạch đi.
Thì chắc này ai múc nước mặn thôi. Nhưng bình thường người ta rửa nước mặn hay nước ngọt? Nước mặn, đúng là rửa nước mặn. À, là phải rửa bằng nước mặn, nước biển á ha. Nãy mình dục vô cái bao đó mình dục chứ sao? Ồ, nó đen thui à. Bạn ấy biết sao sạch không? Mình lấy cái thùng gì nè, cái mình bắt vào từ con nó mới sạch. Đổ thùng. Ủa bắt từ con Cho nó kẹp chết à. Mang bao tay vô kẹp, đúng theo đó không? À. Bình thường, vậy nó mới sạch chứ để thử gác không à. Bây giờ dữ lắm. Ủa, thằng nhé nè. Ồ, đen thù lùi rồi mọi người ơi. Nè, cái nó bắt qua điện luôn nè. Đúng rồi. Coi chừng nó kẹp nha. Kẹp biết gì? Chụp rồi như nước rồi, bà nhận nước cho nhiều, sao thấy đường bạc. Tại ba khía này nó ngon. Bự là lụt sao bắt bự không? Như cái không à. Ba khía đó muối ngon đó. Mà tại vì mình không biết con chơi một cái nhỏ nhưng mà cái nó ngon. Ủa nó con đọt thôi. Nó có săn. Muối đi. Bà nội tôi mà ăn á. Nhiều quá mà. Muối là nãy người ta rửa thì được rồi, cái nó rửa nước kia. Cái này bình thường ngoài chợ người ta bán nhiêu 1 ký hả chị? 1.000 1 ký. 50. Ta muối xương qua ta bỏ muối ta muối thôi mà không biết sạch sẽ hay không, không biết chứ 80. Dạ. Là người ta muối là 1 ký 80. 80 ngàn. Dạ. Không có nghĩa là Chứ không phải đâu, nhưng tao quậy nó muối tao bỏ đại vô tao nhận người ta muối đó. Sợ rửa không sạch nên nước nó đen thui à. Thôi rồi, nhưng mình đó là mình quậy nó mình nóng nước đường. Bác Khiết đừng đổ đó ra coi. Bỏ đường rồi vô. Giờ mình sẽ rửa sạch ba khía. Rửa luôn ba khía rồi con này chút gan me, nước tiểu đường nữa đó, mình mua đồ chảy mình nấu nước đường chảy á, mình bỏ vô mình ấy mới ngon, còn mình chợ chỉ nó quậy nước muối không à. con một ký rồi đó. Vì nãy bắt chụp hốt nên có rác nhiều. Nên giờ mình phải lựa ba khía riêng ra cho nó mau sạch hơn. Ba khía sau khi mà được làm sạch á thì sẽ được đem đi làm mắm ba khía, hay còn gọi là ba khía muối. Nghe cái tên ba khía muối thì mọi người cũng đã hình dung được sơ sơ cái thành phần công thức làm lên món này rồi đúng không? Đó là gồm ba khía và muối mọi người. Muối sẽ được trộn với nước theo một tỷ lệ vô cùng đặc biệt. Vì sao khoai kêu đặc biệt? Tại vì á, bà con ở đây sẽ pha muối vô trong nước cho tới khi nào mà thảy cái hột cơm nguội vô, mà cái hột cơm nguội nó nổi, thì lúc đó mọi người sẽ hiểu là cái nước muối của mình đã đủ mặn rồi để mà muối ba khía. Con ba khía sẽ được bỏ vào trong cái hỗn hợp nước muối này để cho nó uống đầy cái nước muối đó và để cho nó nhả bớt cái đất ra, và sẽ được để qua đêm. Tạm gác lại món ba khía muối nha. Ngày mai mình sẽ bắt đầu tiếp tục làm cái món này. Bây giờ thì mình sẽ làm món ba khía hấp xả và ba khía rang me để cho cái buổi nhậu tối nay cùng với là mọi người. Ai ngồi chặt thì cái dưới nó ngồi. Lên đây đỡ mũi rồi. Lên đây thì chặt. Không vô trong nó được. Còn bây giờ hấp bia thì sao? Thì chị muốn làm sao vậy? Hấp xả cũng được. Bia về cho được không? Đang điện cái con bành bành không? Giống chù ụ. Bự ha. Nhìn hai cái kèn nó giống chù ụ á. Đây là những con bự nhất để lựa để đem hấp. Còn những con bự vừa vừa sẽ đem rang me. Toàn lại liền. Trong đây là có ba khía với lại ít xả thôi đúng không? Có bỏ muối không? Không, nó mặn xả. Dạ. Cái này là nghe các bạn. Xin các bạn ơi. Đây, mình đang dầm me ra để làm ba khía rang me. Tên nó đặc biệt lắm mới biết. Giới thiệu mọi người, đây là anh Tám có đam mê là livestream. Anh đang livestream đó mọi người. Hai người quay qua quay lại. Quay lại. Anh nói là mình quay ảnh, anh sẽ quay lại để về vốn. Đây là ba khía. Phần này thì đã lột làm sạch, cắt làm đôi rồi, và lát nữa sẽ chiên lên để mà rang me. Chị Tám sẽ nêm muối với đường vào trong cái phần me này luôn. Me này mình dầm với nước sôi á, cho nên nó sẽ dễ rã ra. Để lát nữa mình xào cho nhanh. Quá khứ người ta coi rồi. Một người. Giờ đây một người. Chưa nóng lắm hen. Thứ người ta coi rồi.
2 người. Bây giờ này còn ai nữa? Số lượng người xem hiện tại livestream là 2 người. Để tăng lên gấp đôi rồi anh, nãy là 1 người. Dần dần tăng nữa à. Nó có tối quá rồi mấy à. Giờ này ta ngủ hết rồi. À mình đậu có phải đứa nhỏ đó. Nó câu Mình chiên cho nó giòn luôn ha chị. Dạ. Sao mình không để ngoe mà mình cắt hết rồi? cắt hết cho nó đẹp. Cái ngoe nó đưa lên tùm lum lên ghê lắm. Trời ơi, mà chiên giòn mình cũng ăn được mà. Đâu có vừa đâu có ăn nổi. Ôi quậy nhiều quá rồi. Nó thiệt chứ không có ai có ăn. 5 phút sau là lượt người xem bị giảm một nửa còn 1 người. Ủa? Ai thả cái tim với ta? Ai ạ? Đọc đi, đọc. Trời ơi, có thấy đèn không? Quỳnh Ngọc Châu, Quỳnh Ngọc Giàu. Nói gì cái Châu không đó? Châu Ngọc Châu không đó? Quỳnh Ngọc Châu, ủa sao có người xem hoài vậy? Ai biết? Quỳnh Ngọc Châu. Vui vậy, vui vậy, vui vậy. Vui. Hồi mình luộc không hay để nguyên hộp mình quất luôn? Để luôn nguyên hộp ăn ngon. Để luôn ha. Cái út nữa lên. Rồi, đây là Đây. ba khía hấp xả. Người đẹp xanh ngon. Đây là những con bự nhất đúng không chị? Bự nhất mình lựa mình hấp á. Thơm không? Có xả thơm không? Có xả là thơm rồi. Dạ. Cái đó phải nãy biết có cái gì không? Có nữa chứ dừa. À là nó ngọt luôn ha, có nước dừa là nó ngọt. Ôi. Thơm quá. Cái này có cơm mẻ một cái nha. Mày bà em đi có làm cái đó hồi nãy rồi chạy gì lãng à? Ủa cơm mẻ là làm gì? Ủa mà nhà nó có, nhà nó thêm. Rồi sao? Để chấm hả? Cơm mẻ hả? Ủa chắc cơm mẻ giờ phải sắc xả nào. Đây chị Loan, vợ anh Long. Lâu rồi mới gặp lại. Ai coi như chưa nói gì đi. Giờ mình sắp ra dĩa hả chị? Con này bự nhất nè. Mấy con bự nhất là đem đi hấp hết á. À, con đó như bự nhất, thấy bự nhất. Không, hồi nãy có một con là giữa là bự. Con đó cũng bự. Rồi. Trời khó nghi ngút. Thơm cái mùi xả dữ. trắng xóa luôn. Lấy máy livestream. Phải chạy khúc này quan trọng tao không livestream. Chết nữa rồi, quên nữa. Cái này nghĩ là coi rồi, 10 mấy. Coi hết trơn à, tôi lúc nào cũng có người coi. 11 giờ luôn rồi. Các bạn ơi, cái này luộc xả thơm. Rất là thơm luôn. Anh Tám bắt đầu livestream tiếp tục mọi người. Cái này chắc rớt ra chảy nước miếng rồi các bạn. Ở đây mà anh Tám đi nhậu là khỏi cần hỏi chỗ nào. Không, tôi quay là người ta biết hết chứ. Chưa có người coi anh Tám ơi. Chưa chút xíu rồi có. Hỏi có còn nè. Đó. Trời ơi, nhìn thấy hàm quá. Thơm quá, thơm xả quá. Có xả thơm, xả thơm. Ngon. Con nói giờ đi chị đó, bùi khía này gần cớm rồi. Rồi, em bưng luôn đi, bưng ơi Toàn, bưng. Mày qua chừng tiếp. Nói Đỗ Khải gì đi, đi. Nè. Bây giờ mình vuột tay nè. Nãy chơi được Đỗ Khải. Dạ, được 2 người xem. Rồi khía về, rồi đó răng me, vuột xả. 2 món. Được rồi đó. Ngon quá bạn đi. Chị biết ngon. Cái kia cái vợ cái với vợ cha tôi bán còn mấy cây chứ. Bắt bàn thì dọn bàn này ra. Tính rồi chợ nữa bàn bắt. Ngồi bàn đi dễ ăn dễ. Cái này là mình không có cần sốt luôn, mình để về mình chấm mắm me cũng ngon á. Nó giòn thơm. Giòn mà nó không có đậm là bằng như bỏ vô suốt phèo lại. Dạ. Để cho nó thấm nó cạn vô. Còn cái xào lâu lắm đó. Cái kia chỉ nó mẹ lâu lắm đó. Chấm thử mắm men anh. Chấm như hả? Cái này đứng là lỗ được như vậy. Mà nó giòn ha. Ngon á. À. Xong rồi mình chấm mắm me. Nó giòn. Kiểu luôn hả? Kiểu luôn. Còn nhà chị Hai đặng cả tấn đồ ăn đặng Mình chấm vô trong mắm me. Rồi đưa anh ăn. Đưa anh Long ăn. Anh ăn thử luôn đi. Rồi. Biết sao không? Mới vô một cái chưa có mồi. Thử rồi. Nó giòn rụm ha. Rồi. Ngon. Chua chua ngọt ngọt giòn giòn ha. Giòn ghê không? Không cứng. Vừa ăn. Cái này được có kiếm miệng.
Không, cái này cũng ngon chị. Không, nếu mà như vậy là nếu mà trộn lên là ngon đó. Đúng rồi. Làm hồi mình chỉ trộn thôi đúng không? Mình trộn cho nó thấm. Nóng nó thấm Để đây bếp thôi. cho nó thấm nó hút từ từ. Nhưng mà nó vẫn còn giòn. Dạ. Dạ. Tại Biết mình được, chỉ biết giòn. được. Ba khía mà bằng ngày bà muốn qua cái chuyện mà biết cỡ đó nào nó có Tháng 6 á. sao mà Dữ dằn lắm rồi mà nó gặt bốn đúng không? mùng 1 với mùng 3 Rồi em ăn. mùng 1 cái gì Giấy đâu này á. mùng 1 với mùng 3 á Ba khía này á, tháng 6 á là nó ngon dữ dằn lắm luôn. mùng 1 với mùng 3 là dữ lắm luôn á Đó. Ngon không? Con nhận giòn. Nó ngon một phần là nó giòn, một phần nữa là mình ăn dụng nên nó ngon. Cái này là không có chua quá, vừa ăn. Dạ không? Đủ. Cái vỏ rất là giòn mọi người, Cả thơm, nói chung béo béo và chua chua ngọt ngọt của mắm me nữa. tôi Ngon. thêm cả hồi nãy nè, giờ thêm cả 4 cũng được. Sau khi mình chiên xong thì mình sẽ tới công đoạn cuối cùng. Đó, mình bỏ cái nước me mình đã nêm gia vị vừa ăn vô trong đây xào trước. Nó ngon, đừng có nói tới con ghẹm á. Ghẹm giờ làm như hơi khó thế mà đấy. có cái ghẹm khó kiếm Giờ xào cho nó thấm cái sốt me vô. Tại nó sẽ vừa giòn, vừa béo, vừa chua chua, ngọt ngọt, thơm thơm. Diễn tả thì sẽ chảy nước miếng. con giòn thơm thơm chua Đến nãy thấy ít mà thấy cái gì nó cũng nhiều. Được rồi đấy. Đầy lắm rồi đó. Này lắm rồi đó. Dĩa này bán cỡ nhiêu? 50.000. Cỡ nhiêu? 50.000 chắc bán bán đâu. Quá nhiều mà đây quá chừng ba khía trong đây một dĩa mà. Mình được 2 dĩa ha. 50.000 là bán lỗ à Mà có một cây đường kìa. Đây là món phụ là ba khía là hấp xả. Món chính là ba khía gan me. Đó. Còn cuối cùng nó mới chứ. Nãy giờ mình chờ đợi với bao nhiêu các bạn đây. Bên đây không quay, bên đây không chịu quay. Anh Tám lại stream tiếp mọi người ơi. Nói đây các bạn đây. Nữa, hết lại chiều. Đây là nãy giờ mình chờ bao nhiêu đây các bạn. Đó, ra thành phẩm. Ơi chưa ai xem chứ. Làm nó phức mặt đâu cứ. Làm gì? Ủa tôi nên sao tôi hả miệng cái xấu như ta? Trời Ngậm lại. Hồi nói giờ tôi nhớ miếng đâu đẹp đâu. Ừ. Đây, thôi cái này nữa. Được đi các bạn ơi. Wow. Wow. chưa bấm máy, ăn lại. ngon lại hơn nữa Ngon. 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 Được rồi. Ngon đi nữa đi. Ngon này nhận xét rồi khẩu vị sao? Nó giòn hay là mặn chua ngọt? Cái này là Nó chua chua cay cay chua ngọt cay cay rất ngon. Bỏ thêm gì? Không có miếng ớt nào luôn á. Không có giải cho miếng nào. Không có ớt mà cay mới ghê. Không có. Thật ra là không biết mà ông nghe ông này nè. Ông này nói cay cay. Ông này bên đây là theo kia Tiền rượu đi ra chưa tài cô. Sao ca ta đẹp ngồi đã đi. Các bạn ơi, ba kia hết rồi, bây giờ tới mày. Ăn đi. Mình vẫn còn đang bị say mọi người ơi. Tại vì khuya hôm qua mấy anh em uống tới 3 giờ sáng lận và bây giờ đó, Toàn đúng không? Thì đó là Toàn nhỏ hơn mình 1 tuổi. Kêu bằng anh là quen miệng thôi. Bây giờ thì mọi người đang ở trên vỏ lãi và phía trước mình là anh Long. Chuẩn bị đi ra vuông để mà đặt cua. Đây là những cái cặp để mà bẫy cua mọi người. Hy vọng là sẽ bắt được nhiều cua ngày hôm nay. Bên nào? Vô
bự đâu có bơi xuồng nổi. Vuông này rộng nhiêu Toàn? Cỡ trăm mà. 8 hectare mấy. 8 hectare mấy hả? 8 hectare mấy. Cái bẫy này gọi là cái cặp hoặc là cái cặp đó mọi người. Mọi người sẽ thấy nó là gồm, chắc là do là cái hình dáng của nó nên người ta sẽ đặt cái tên như vậy. Tại vì mình mỗi lần mình sử dụng mình phải gập ra gập vô. Mình đang bẫy bằng cái gì vậy Toàn? Cá đối. Cá đối. Mấy gặp tủ rồi vậy? Gặp tủ. Đây, xếp lại cho nó thành hình một cái bẫy rồi mình thả xuống. Có một cái phao để mà mình biết để mình rồi mình đi thăm. Sau lưng mình là có tới 3 hành khách, 2 em nhỏ. Nhanh không? Và bên kia là Như hôm qua uống có bị xỉn không? Sao em hay vậy, em uống quá chừng mà giờ em vẫn tỉnh vậy? Gần cả chục năm mà chứ không có nhiêu chứ. Vậy em vuông nhà em mà 10 năm rồi em mới ra. Em đi học với đi làm xuống à. Cho chú hỏi nè, bao nhiêu lâu rồi con mới đi ra vuông chơi? Dạ, con lần đầu tiên con đi hồi đó, và con hồi nhỏ tới lớn con chưa đi lần nào. Trời ơi, lần đầu tiên con ra vuông nhà con luôn. Con nhỏ, con thấy cả. Đúng rồi. Hôm nay mình thả mấy cái gặp Toàn? Mấy chục cái? Cả 30 cái anh. 30 cái em nhắm được bao nhiêu cái có cua? Cái này khó đón à. Bình thường thì ngon rồi. Bình thường 30 cái thì kiếm cả 7-8 con được. Cái một cái vô 3-4 con. Mùa này là năm nay cua thất đúng không? Hôm nay cua nó bị dịch gì đó. Dạ. Thất cua vậy lắm. Bây giờ là mình vô mình đợi. Đợi tới giờ tầm khoảng cỡ tiếng rưỡi 2 tiếng. Tiếng rưỡi là mình ra mình thầm lại. Không có để cua để lâu. Đấy. Còn gặp nữa thả cũng được chứ không? Còn mấy đường còn. Phía bên kia là ghe hàng của anh Ba. Anh Long đợt này thì ảnh vẫn chưa tới con nước mọi người, cho nên là anh chạy xuống chỗ mà anh Ba đậu ghe ở khu này để mà đi theo chơi. Và Khoai cũng xin đi theo anh Long chơi, thành ra là hôm nay mới có mặt ở đây. Bên kia thì người ta đang là cái vuông nuôi tôm, thành ra là mọi người sẽ thấy có cái tiếng của cái máy bơm với lại cái ống xả nước. Bây giờ thì Ba Khía hôm qua đã ngâm nước muối. Chị Loan đoán có con nào sống không? Sống. Dạ chị sắp nổi. Trời ơi, sống nhăn răng luôn. Nhăn răng luôn. Phải có cái gì đựng. Cái máy tạo oxy cho mấy bà tôm á, ồn quá mọi người ơi, cho nên cho phép Khoai lồng tiếng đoạn này nha. Sau khi mình lấy cái nước ngâm Ba Khía qua một đêm ra thì mình sẽ nấu lửa riu riu thôi, cho nó sôi tâm. Và mình sẽ bỏ vào đây một chút đường thốt nốt. Đường thốt nốt chính là cái bí quyết làm cho cái nước ngâm Ba Khía nó sẽ có cái màu hơi ngả màu nâu đỏ nó đẹp hơn. Và cái vị ngọt nó cũng sẽ dằn lại cái nước muối mặn ngâm Ba Khía. Sau khi mà cái nước muối Ba Khía của mình nó sôi tâm như vậy, nghĩa là nó đã được rồi. Mình sẽ tắt bếp và chờ cho nó nguội. Trong lúc mà chờ cho nước muối Ba Khía nguội thì mọi người sẽ cùng nhau xếp Ba Khía ở trong hũ. Rồi, bây giờ mình sẽ chan cái nước muối đã được nấu sôi để nguội vô trong Ba Khía. Để khoảng mấy ngày là ăn được hả chị Ba? 5 ngày á. Thôi. Tức ăn cho chết. Làm vậy cho chết.
Hai nữa ơi. Hồi nãy nói chuyện lịch sự nha. Ăn mà cho chết. Phải ăn chứ gì chứ cái đồ ăn này. Như lời chị ba nói á, là mình chỉ cần ngâm ba khía khoảng tầm 5 ngày, 6 ngày gì đó thì nó sẽ bắt đầu lên men và mình có thể ăn được rồi. Cái ba khía này khi ăn thì người ta sẽ thường đâm thêm tỏi, ớt và nêm thêm một xíu gia vị như là đường để cho nó đỡ mặn, rồi dùng để ăn với cơm nguội, chấm rau. Một trong những món đặc sản của miền Tây mà Khoai rất là mê. Bây giờ là khoảng 11 giờ trưa mọi người. Nói là hơn 1 tiếng đi dỡ bẫy cua, nhưng mà bây giờ 2 tiếng mấy luôn rồi. Sau lưng Khoai là chị Loan mà ekip đi dỡ bẫy cua có thêm chị Loan. Và hy vọng là sẽ bắt được nhiều cua. Mãi mát hơn trong đây dữ lắm. Rồi có mấy cái phao trắng trắng mà nó giấu lúc nãy. Được rồi, bye bye, mới được rồi. Hai cái biết cái nào mới là đủ. Rồi không có. Được một con cua. Một con cua đầu tiên. Mệt quá. Cua y hả? Quay. Nó rớt ra luôn rồi kìa, có chuyện kẹp nha. Em tưởng là anh để nó trong cặp luôn chứ. Không có, tay nó vụt rồi hả? Đây. Mừng hơn má đi chợ gì rồi đó. Được con cua đầu tiên mà có chút xíu. Con cua đầu tiên. Giờ mình thả xuống tiếp ha. Dạ. Con cua đầu tiên mà mừng. Mà con cua có con bụng chút xíu. Nghe là đau lòng thiệt chứ. Con cua đó là con cua duy nhất trong cái đợt dỡ cua này mọi người. 30-40 cái bẫy bắt được có một con. Mà con nó cũng được bự nữa. Bây giờ mình sẽ thả những cái bẫy này lại và chờ khoảng 1 tiếng, 1 tiếng rưỡi nữa và mình ra mình dỡ đợt 2. Mong là đợt thứ 2 sẽ có nhiều cua hơn. Lấy thùng lên đừng co nha ơi. Mua giùm em 100.000 giây ơi. Nhiều hú hồn luôn. 100.000 giây một cua. Đủ ăn không? Đủ mấy con? Đừng con. Đủ lên đừng ăn à. Đủ lên bảo ăn á. Đừng con. 1 tiếng sau. Lần đầu tiên mình đi nhân sự là 7-8 người. Qua lần thứ 2 thì nhân sự rớt xuống còn có 3-4 người. Cái này 2 dòng xong kiếm hợp ít. Đem lên luôn, đem lên luôn, đem lên luôn. Yeah, được một con cá đối. Và đúng như lời anh Long vừa nói, bữa nay vợ chồng Sông Kiếm hợp bích. Sông Kiếm hợp bích kéo lên toàn là cá đối làm mồi cho cua thôi, chứ không thấy con cua nào trong cái cặp cua hết. 5 lần 7 lượt. Trưa nắng chang chang nhưng mà không kiếm được cua cho nên ai cũng nản. Bây giờ mọi người thấy nó có khe nè, cua nó sẽ vô là vô một cái khe này, cho nó kẹt lại, nó không vô, không ra được. Nhưng mà mình không có con cua nào hết. Toàn là cá không. Làm hết hồn. Ôi ôi, con cua bự chà bá lửa luôn. Yeah. Rồi anh Long ra tay bắt sợ nó kẹp. Đúng rồi, nãy đi có cái dao. Nó ăn hết con cá luôn á. Ừ, đúng rồi. Có đem cái thùng buồn phi không? Có. Con này
Trời càng đỏ luôn ha. Dạ. Lấy con dao đây anh chị anh. Cái dao đằng mình chút cái dao. Ê, cho chừng nó đó. Ê. Ui ui. Quá đó. Từ từ. Vô chưa? Không muốn vô mà. Rồi, Trời ơi, có cua là có tiền. nè. Từ Tết tới giờ cua sao á mọi người, nó bị thay đổi khí hậu hay là bị bệnh gì đó mà ít cua lắm, nên bây giờ giá cua đang mắc gần như gấp đôi so với trước Tết luôn. Hồi đó giờ Cà Mau đâu có bị cái này. Dạ. Nhưng năm nay sao kỳ quá. Phát huy, hy vọng là dính tiếp. Có. Ủa? Có con cá. Đừng có chạy. Sẽ là đưa không được. Công sức nguyên buổi sáng nè mọi người. Có 2 con cua, một con bự, một con nhỏ thôi. Món ăn hôm nay gọi là gì chị? Nấu cá mòi. Cua nấu cá mòi hả? Chấm bánh mì ăn. Chấm bánh mì ăn. Dạ. Đây là cá mòi á mọi người, cá mòi trong hộp á, xong rồi mình lấy ra, mình dập nhuyễn ra. Món này là mình học ở đâu hay là tự mình sáng tạo ra á chị? Ăn rồi. À, mình ăn xong cái mình làm theo đúng không? Ở dùng Cà Mau người ta ăn món này nhiều lắm. À, Trên mình không ai ăn trứng á. tại em thấy cũng lạ quá à. Ngon phải không? Dạ. Mình xào nó sôi lên là mình đổ chung vô trong cua. Dạ. Củ hành ớt lên, cắt ra làm 4, 3 củ. Để vô liền nè. Hành tím mình cắt làm 2 làm 3 thôi ha. Cái này nếu mà có hành tây thì làm hành tây nó ngon hơn. Với lại có cà chua, bỏ cà chua vô thêm nữa. Dắt cái giọng luôn. Gió cái giật vậy nè. Đây, hào rau tươi xanh luôn, vừa mới hái ngoài vườn. Đăng ký tạm trú tạm vắng ở đây luôn mà ngại quá. Đây là 80 con vuông được 2 con cua. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.